Hành trình huyền thoại 30 năm của Lưu Diệc Phi, hoàn cảnh gia đình và tài năng của cô ấy thực sự phi thường. Nữ thần đột phá Lưu Diệc Phi, câu chuyện sử thi về cô gái Vũ Hán trở thành siêu sao toàn cầu. Cô là tiên nữ, được khắc ghi trong ký ức của một thế hệ, là hoa mộc lan Trung Quốc đầu tiên trong lịch sử Disney và là chuẩn mực về tài năng, người nắm giữ 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và đã giành được nhiều danh hiệu quốc tế. Câu chuyện cuộc đời của Lưu Diệc Phi luôn tràn ngập lòng dũng cảm để phá vỡ ranh giới. Từ khi khai sáng nghệ thuật thời thơ ấu cho đến khi trở thành ngôi sao toàn cầu, sự kết hợp giữa nền tảng gia đình sâu sắc và khả năng phục hồi cực độ của cô đã tạo nên một huyền thoại độc nhất trong ngành giải trí Trung Quốc. Di sản gia đình, gen nghệ thuật qua 3 thế hệ. Xuất thân từ gia đình giàu truyền thống văn hóa, Lưu Diệc Phi mang trong mình một di sản văn hóa phong phú. Tên thật của bà là An Phong, tổ tiên bà chịu ảnh hưởng sâu sắc từ tinh thần cách mạng. Ông nội của bà, Khổng Tuấn, đã sống sót qua chiến tranh, còn bà nội, An Vân Thư, thì hoạt động sâu rộng trong lĩnh vực y tế, từng giữ chức bí thư đảng ủy bệnh viện Đồng Tế. Điều này đã hun đúc nên trong bà một ý thức chính trực mạnh mẽ ngay từ nhỏ. Cha bà, An Thiếu Khang, là một nhân vật hàng đầu trong giới học thuật, từng giữ các chức vụ như giáo sư tiếng Pháp tại Đại học Vũ Hán và bí thư thứ nhất Bộ Ngoại giao Pháp. Điều này đã giúp bà tiếp xúc với nhiều nền văn hóa khác nhau ngay từ nhỏ, và bản dịch Thằng Gù Nhà thờ Đức Bà Paris của ông được đánh giá cao. Mẹ cô, Lưu Hiểu Lệ, là người thầy nghệ thuật của cô, một vũ công hạng nhất toàn quốc, từng giành giải thưởng dự án ngũ nhất và giải thưởng biểu diễn văn hoa cho vai diễn xuất sắc Hương Nữ trong vở Chu Vần. Năm 10 tuổi, cô chuyển đến Hoa Kỳ cùng mẹ và đổi tên thành Lưu Thiên Mỹ Tử. Trải nghiệm này không chỉ giúp cô trau dồi tiếng Anh lưu loát mà còn bồi dưỡng tính cách độc lập và điềm tĩnh, đặt nền móng cho thành công sau này của cô trên trường quốc tế. Ngay cả khi đã có kinh nghiệm ở nước ngoài, cô vẫn luôn tự mình quảng bá văn hóa Trung Hoa, được người phát ngôn Bộ Ngoại giao khen ngợi và trở thành tấm gương sáng về giao lưu văn hóa. Sự nghiệp diễn xuất của ông, mỗi bước đi của ông đều là một bước đột phá. Một thần đồng xuất hiện trên CCTV lúc 15 tuổi, biểu tượng trang phục được Kim Dung ca ngợi. Năm 2002, Lưu Diệc Phi, lúc đó mới 15 tuổi, được nhà sản xuất của Thế Gia Tương Lai phát hiện qua một quảng cáo và được chọn vào vai Bạch Tú Châu duyên dáng, hoạt bát. Bộ phim truyền hình của CCTV này trở thành chương trình có tỷ suất người xem cao nhất năm, đã giúp cô trở thành hiện tượng chỉ sau một đêm. Mặc dù chưa có kinh nghiệm diễn xuất, và tài năng của cô đã khiến khán giả kinh ngạc ngay từ những tập đầu tiên. May mắn nối tiếp may mắn, nhưng cũng che giấu đi thực lực của cô. Cô đã thử vai và giành được vai Vương Ngữ Yên trong Á Thần Bán Ma, được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng phim truyền hình ngay lần đầu tiên. Thử sức với phim cổ trang. Năm 17 tuổi, cô đóng cặp với Hộp Ca trong Cựu Kiếm Khách. Vai diễn Triệu Linh Nhi trong Sáng mà kiên cường của cô đã trở thành một tác phẩm kinh điển, đạt tỷ suất người xem hơn 2,77 khi ra mắt tại Đài Loan và ngay lập tức đưa cô lên hàng ngũ những người nổi tiếng hàng đầu. Đáng chú ý hơn, trong buổi casting cho Thần Điêu Đại Hiệp, vẻ đẹp thanh thoát của cô đã chinh phục chính Kim Dung, người đã đích thân chọn cô vào vai Tiểu Long Nữ. Bộ phim đạt tỷ suất người xem cao nhất toàn quốc này đã củng cố hình tượng tiên nữ của cô trong lòng công chúng, đưa cô trở thành một biểu tượng không thể thay thế trong dòng phim cổ trang. Năm 19 tuổi, cô được chọn là nữ thần Đại Bàng Vàng đầu tiên tại giải thưởng Đại Bàng Vàng, và album cùng tên của cô đã bán được hơn 600.000 bản trên khắp châu Á, đạt được thành công rộng rãi trong phim ảnh, truyền hình và âm nhạc, và có được sự yêu thích vô song. Mạo hiểm gia quốc tế. Ở tuổi 21, Mulan ra mắt toàn cầu tại Hollywood. Năm 2008, Lưu Diệc Phi, 21 tuổi, đã có một lựa chọn táo bạo, bước vào màn ảnh rộng, đóng cặp cùng Lý Liên Kiệt và Thành Long trong phim Vương quốc Tử Thần. Vai diễn Kim Yến, lạnh lùng và táo bạo đã mang về cho cô hợp đồng với một công ty quản lý hàng đầu của Mỹ, giúp cô trở thành nữ diễn viên châu Á đầu tiên đứng đầu danh sách những ngôi sao. Điện ảnh mới của IMDb, doanh thu phòng vé 20 triệu đô la Mỹ trong tuần đầu công chiếu tại Bắc Mỹ của bộ phim đã mở ra cánh cửa đến với Hollywood cho cô. Sau đó, cô tập trung vào điện ảnh, giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim quốc tế Macau cho phim The Assassin, được đề cử tranh giải chính tại Liên hoan phim quốc tế Montreal cho phim The Nightingale, và giành giải nữ diễn viên triển vọng nhất tại giải thưởng truyền thông điện ảnh Trung Quốc cho phim The Third Way of Love. Năm 2017, cô nổi bật trong buổi thử vai toàn cầu cho phim Mulan của Disney với khả năng tiếng Anh lưu loát, kỹ năng võ thuật vững chắc, cùng sự kết hợp giữa sức mạnh và sự duyên dáng, trở thành nữ diễn viên Trung Quốc duy nhất đáp ứng tất cả các yêu cầu. Vai diễn này đã mang về cho cô đề cử giải sao thổ cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và một vị trí trong danh sách những ngôi sao đang lên của Hollywood của The Hollywood Reporter, minh chứng cho sức mạnh nội lực của phụ nữ Trung Quốc trên trường quốc tế. Sự trở lại ở tuổi trung niên, đạt đến tầm cao mới sau 35 tuổi, nữ diễn viên chính xuất sắc nhất 2 lần khẳng định sức mạnh của mình. Năm 2022, Lưu Diệc Phi trở lại màn ảnh nhỏ sau nhiều năm vắng bóng với Hồng Lâu Mộng.
Vai diễn Triệu Phan Nhi độc lập và đầy nhiệt huyết của cô đã khuấy động toàn bộ Internet, thu hút hơn 200 triệu lượt xem sau 15 giờ phát sóng và tổng cộng 4 tỷ lượt xem khi bộ phim kết thúc. Bộ phim thậm chí còn được Cục Lưu trữ Quốc gia Trung Quốc sưu tầm và cô đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan truyền hình quốc tế Macau cho vai diễn này. Năm sau, Cùng Gió Đến được phát sóng và màn trình diễn đầy cảm xúc của cô trong vai Từ Hồng Đậu đã dẫn đầu tỷ suất người xem trên truyền hình vệ tinh, giúp cô giữ vững danh hiệu và đạt được thành tích 2 lần đoạt giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Năm 2024, vai diễn của Hoàng Nhất Mai trong Hoa Hồng Truyện đã đưa cô lên một tầm cao mới, giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng phim truyền hình Trung Quốc và giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Hội nghị đạo diễn phim truyền hình Trung Quốc, đồng thời được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia, chuyển mình hoàn hảo từ một thần tượng thành một nữ diễn viên quyền lực. Giờ đây, cô có thể tự tin xử lý những tình huống bất ngờ tại các sự kiện quốc tế, toát lên sức hút riêng, và với tư cách là đại sứ quảng bá chương trình truyền hình Trung Quốc ra nước ngoài, cô mang tác phẩm của mình ra thế giới, trở thành một ngôi sao hàng đầu hiếm hoi trong ngành giải trí Trung Quốc, đạt được cả 3 thành tựu về ngoại hình, tài năng và danh tiếng, từ một cô bé Vũ Hán ngưỡng mộ mẹ trên sân khấu cho đến một siêu sao quốc tế. Sự nghiệp diễn xuất của Lưu Diệc Phi được đánh dấu bởi cả may mắn nổi tiếng sớm và lòng dũng cảm dám dấn thân vào những điều chưa biết. Điều này được hưởng lợi từ nền tảng gia đình và sự tích lũy kinh nghiệm từng ngày. Ngày nay, cô tiếp tục vượt qua giới hạn, chứng minh với mỗi tác phẩm mới rằng ngôi sao thực sự được duy trì bởi tài năng đích thực. Vào ngày 25 tháng 10, một ngày kỷ niệm đặc biệt, Lưu Diệc Phi đã đăng lại một bài đăng chính thức trên trang mạng xã hội cá nhân kèm theo một thông điệp mạnh mẽ: hãy nhớ đến chiến thắng vĩ đại của nhân dân Trung Quốc, đồng bào hai bờ eo biển Đài Loan cùng nhau thương tiếc, chỉ có một Trung Quốc. Đây không phải là lần đầu tiên cô bày tỏ lập trường vào thời điểm quan trọng. Trước đó, cô đã phải đối mặt với những cuộc tấn công dữ dội từ các trang web nước ngoài vì đăng lại bài đăng "Tôi ủng hộ cảnh sát Hồng Kông" và thậm chí là tẩy chay bộ phim Hoa Mộc Lan của Disney mà cô thủ vai chính. Đối mặt với những rủi ro thương mại to lớn, cô đã không lùi bước. Động thái này đã có hiệu quả khủng khiếp. Tại sao? Bởi vì nó không chỉ là một khẩu hiệu sáo rỗng, nó giống như một chiếc chìa khóa ngay lập tức mở ra cánh cửa niềm tin được xây dựng bởi những tác phẩm xuất sắc và hành vi ứng xử của cô trong quá khứ. Vào lúc đó, mọi người đã so sánh hình ảnh Triệu Phàn Nhi kiên cường, khoản tiền quyên góp triệu đô của cô cho Vấn Xuyên với hình ảnh Lưu Diệc Phi kiên định. Trước mắt họ, mọi nghi ngờ về việc cô, đồng chí này nọ, dường như trở nên mờ nhạt và bất lực trước lời tuyên bố chân thành và mạnh mẽ này. Và đó là lý do tại sao, khi chúng ta chứng kiến tại lễ trao giải Vogue, khi tổng biên tập vô tình dẫm lên váy của cô chỉ vỗ nhẹ vai biên tập viên một cách thản nhiên, lịch thiệp cứu lại chiếc váy mà không hề có chút giả tạo nào. Chúng ta đã thốt lên, người phụ nữ này thật sự rất điềm tĩnh. Sự bình tĩnh và mạnh mẽ này khiến từng lời cô nói đều trở nên chân thật đến mức không thể không tin. Bây giờ, nếu chúng ta nhìn lại mối quan hệ nổi tiếng của cô với Song Seung Hyun, chúng ta có thể có cảm giác hoàn toàn khác. Cả hai gặp nhau khi cùng quay bộ phim Tình Yêu Thứ Ba và mối quan hệ của họ ngọt ngào đến mức người hâm mộ cứ ngỡ như chuyện cổ tích đã thành hiện thực. Song Seung Hyun liên tục bày tỏ mong muốn kết hôn và lập gia đình trên các chương trình truyền hình, thậm chí còn chia sẻ ảnh sinh nhật với mẹ Lưu Diệc Phi, khiến dư luận đồn đoán đám cưới của họ sắp diễn ra. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, Lưu Diệc Phi đang đứng trước ngã ba đường sự nghiệp, bị kẹt giữa việc tuyển diễn viên toàn cầu cho bom tấn Hollywood Hoa Mộc Lan và nhu cầu chuyển mình tại thị trường nội địa. Cuối cùng, mối quan hệ đã kết thúc do lịch trình bận rộn và những cuộc gặp gỡ không thường. Nhìn lại ngày hôm nay, cuộc chia tay đó không hẳn là một sự hối tiếc mà là một lựa chọn tất yếu. Song Seung Hyun đại diện cho một cuộc sống ấm áp và thoải mái, một sự trở về với gia đình, trong khi Lưu Diệc Phi rõ ràng khao khát một thế giới rộng lớn hơn. Cô chọn tiếp tục dấn thân vào chiến trường sự nghiệp, thử thách bản thân với những tác phẩm hạng A của Hollywood, định hình lại hình ảnh màn ảnh và liên tục leo lên những đỉnh cao sự nghiệp. Sau khi chia tay, Song Seung Hyun vẫn là chàng trai Hàn Quốc điển trai, hóa thân thành những niềm vui nỗi buồn của người khác trong phim truyền hình Hàn Quốc với sự nghiệp vững chắc. Ngược lại, Lưu Diệc Phi đã vượt qua muôn vàn khó khăn để trở thành nữ chính với những bộ phim bom tấn trong nước và quốc tế, đủ sức một mình xoay chuyển dư luận. Sự trưởng thành và thay đổi đáng kinh ngạc này, sự kiên cường ngày càng mạnh mẽ giữa sóng gió, là điều mà Song Seung Hyun, người đắm chìm trong tình yêu thuở ấy, có lẽ chưa bao giờ dự đoán trước. Trong ngành công nghiệp giải trí luôn thay đổi, những người chơi hàng đầu thực sự không bao giờ bận tâm đến lời giải thích, họ chỉ dựa vào công sức và sự chính trực của mình để duy trì sự bất bại.